Lễ khánh thành, khởi công 250 công trình, dự án với quy mô lớn, kỹ thuật phức tạp, có vai trò rất quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, thu hút doanh nghiệp tư nhân tham gia. Tinh thần này được Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ khi phát biểu tại lễ khánh thành, khởi công 250 công trình, dự án chào mừng kỷ niệm 80 năm Quốc khánh, diễn ra đồng loạt trên cả nước sáng 19 tháng 8. Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ sự tự hào, xúc động cùng Tổng Bí thư Tô Lâm và các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước dự lễ khánh thành, khởi công 250 dự án, công trình với tổng mức đầu tư gần 1,3 triệu tỷ đồng, được truyền hình trực tiếp với 80 điểm cầu tại khắp 3 miền Bắc Trung Nam của Tổ quốc. Nhìn lại chặng đường 80 năm qua, chúng ta càng thêm trân quý và hiểu được giá trị của độc lập, tự do, hòa bình và thống nhất. Chúng ta nhìn lại để tiến xa hơn, trở nên mạnh mẽ, kiêu hãnh và vững tin hơn vào tương lai của dân tộc trong kỷ nguyên mới, nhìn lại để tự tin, để làm tiếp những công trình thế kỷ như đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, đường sắt đô thị Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm tài chính quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng. Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ. Theo người đứng đầu chính phủ, lễ khánh thành, khởi công đồng loạt 250 công trình, dự án với quy mô lớn, kỹ thuật phức tạp, có vai trò rất quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, thu hút sự tham gia mạnh mẽ của các doanh nghiệp tư nhân. Trong đó có 89 dự án, công trình được khánh thành với tổng mức đầu tư khoảng 220.000 tỷ đồng, 161 dự án, công trình được khởi công mới với quy mô đầu tư hơn 1 triệu tỷ đồng, có vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của các địa phương. Quán triệt tinh thần các dự án càng sớm triển khai càng hiệu quả, không đội vốn, không kéo dài. Lãnh đạo chính phủ đề nghị các địa phương và đơn vị liên quan tập trung tháo gỡ pháp lý, đầu tư trang thiết bị, nhân lực, nguồn lực, giải quyết điều kiện thủ tục hành chính cần thiết, để nhanh chóng triển khai thi công, phấn đấu hoàn thành vượt tiến độ, nâng cao chất lượng đã cam kết, sớm đưa các công trình, dự án vào khai thác, sử dụng hiệu quả. Thủ tướng Việt Nam, Phạm Minh Chính cũng yêu cầu các cấp, các ngành đẩy mạnh phân cấp, phân quyền đi đôi với phân bổ nguồn lực để địa phương quyết, địa phương làm, địa phương chịu trách nhiệm và tăng cường kiểm tra, giám sát. Tập trung tháo gỡ các rào cản về thể chế, cắt giảm thủ tục hành chính rườm rà cho người dân và doanh nghiệp, cũng là nội dung được Thủ tướng quán triệt. Trong triển khai các dự án, Thủ tướng nhắc nhở tinh thần 3 có và 2 không, gồm có lợi ích của nhà nước, có lợi ích của người dân, có lợi ích của doanh nghiệp và không tham nhũng, tiêu cực không để thất thoát, lãng phí tài sản, công sức, tiền bạc của nhân dân. Theo người đứng đầu chính phủ, mỗi cá nhân, chủ thể tham gia dự án phải phát huy tính tự lực, tự cường, dám nghĩ, dám làm, chủ động, kịp thời, không trông chờ, ỷ lại, đổi mới phong cách, phương pháp, cách nghĩ, cách làm để hoàn thành nhiệm vụ được giao. Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu khen thưởng kịp thời nhưng kỷ luật nghiêm minh, bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng thi công, an toàn lao động, vệ sinh môi trường đã được quy định. Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị các cấp, ngành, địa phương, doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân tiếp tục nỗ lực, hăng say thi đua để đẩy nhanh tiến độ hoàn thành công trình, dự án, sớm đưa vào khai thác năm 2025. Trong đó đẩy nhanh việc hoàn thành các thủ tục để tiến tới khánh thành, khởi công đồng loạt các công trình vào ngày 19 tháng 12, chào mừng Đại hội Toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.